Xin chào tất cả các bạn nha. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Trước mặt các bạn lúc này là có một số ghe tàu đang lưu thông từ phía ngoài cống vào bên trong cống nha các bạn. Lúc này là phía bên ngoài cống có chiếc tàu kéo đang tăng tốc cũng khá là nhanh nha các bạn. Kế đến là có chiếc xà lan chở cát cũng khá là khẩm nha các bạn. Thì lúc này là tài công đã quyết định tăng tốc để cho xà lan mình vượt cống thành công nha các bạn. Còn chiếc xà lan này thì tăng tốc cũng không thua gì là chiếc xà lan vừa rồi nha các bạn. Khi mà quan sát từ xa thì mình thấy anh tài công ảnh dùng chân để mà điều khiển xà lan thì nhìn cũng rất là đi liền nha các bạn.
Kế đến là có chiếc xà lan cũng rất là lớn đang chở dầm cầu nha các bạn. Thì phía sau chiếc xà lan thì được sự dìu dắt của chiếc tàu kéo nha các bạn. Mình thấy thì chiều ngang của chiếc xà lan nhìn cũng khá là dài nha các bạn. Nhưng không biết là xà lan này qua cống có được suôn sẻ hay không nha các bạn. Tí nữa anh để ý cái lưới gà đó nha. Cái lưới gà đó quan trọng lắm á. Cùng lúc này là phía bên cửa cống bên kia thì có chiếc tàu kéo đang kéo một chiếc xà lan chở chiếc xe cuốn nha các bạn.
Lúc này là chiếc tàu kéo đã dìu dắt chiếc xe lan chở xe cuốc ra ngoài cống thành công nha các bạn.